lương hay sao mà mặt mũi như đâm lê thế hả Bảo cưng? Lương thì nhận đủ, mà chưa ngủ một giấc đã bay hết rồi. Trả nợ xong thì còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Kể ra có tí vốn liếng dư giả một tí thì vừa mua sắm, tiêu xài được, vừa nghĩ ra buôn bán cái gì để có thêm thu nhập thì tốt. Đỡ phải tháng nào cũng vay rồi trả. Còn một đống đơn sọpe đang chờ, không biết lấy tiền ở đâu đây. Ôi giời, tiền còn phải vay mà vẫn vùng tay quá đà thế bà. Đúng là lúc vay vui như đám cưới, khi trả buồn như đám tang. Bảo cứ như thế này thì Lém lại phải on the mic rồi. Để Lém nói cho mà nghe xem có nên vay nợ không điểm dừng như Bảo không nè. Vốn là nguồn lực, một đòn bẩy về tài chính để giúp chúng ta sống, kinh doanh, ứng phó với các tình huống phát sinh dễ dàng hơn và có kết quả tốt hơn rất là nhiều. Trước đây thì hầu hết mọi người cho rằng việc vay nợ là một việc gì đó vô cùng khủng khiếp, sợ một lần nợ là nợ chồng nợ. Nhưng thực ra nếu mình có sẵn chỗ vay và tính toán để hoàn trả sau khi vay thì rất là tuyệt vời. Các bác cứ nghĩ mà xem, lương thấp, đầu tháng chi trả đống tiền nhà, tiền điện, tiền sinh hoạt, lỡ giữa tháng con ốm mà không có chỗ vay thì xoay sở ra sao đấy? Hoặc là các bác có ý định mua xe ô tô để chạy dịch vụ, tài sản tích cóp có một chút, xe thì vài trăm, nếu vẫn đợi tích cóp thì đến bao giờ? Lúc đó mà vay được ngân hàng, mua trả góp hoặc sử dụng tín dụng để chi tiêu trước, trả tiền sau mà số tài sản tích lũy vẫn gửi tiết kiệm để sinh lời được. Như vậy quá là hời rồi còn gì. Người có tài chính thông minh chính là biết cách vay vốn, sử dụng nợ làm công cụ cho mình. Ví dụ như vay để đầu tư, để khởi sự, mở rộng kinh doanh, để tiêu dùng sinh lời hay sử dụng trong các trường hợp khẩn cấp. Thì Bảo cũng cần khẩn cấp mà. Mua đôi sticker một củ tư, đi spa 5 lít. Vâng, khẩn cấp quá cơ ạ. Dù với mục đích nào đi nữa thì việc vay vốn chỉ nên được thực hiện sau khi đã nghiêm túc cân nhắc tình hình tài chính của bản thân và lên kế hoạch trả nợ rõ ràng, cũng như tham khảo những giải pháp khác. Một số cần tối ưu hóa thu chi của bản thân trước bằng việc ghi chép và đánh giá các khoản thu chi của mình trong khoảng 2 tháng. Sau đó, tự đặt những câu hỏi: khoản chi tiêu nào có thể cắt giảm? Khoản thu nhập nào đáng lý ra có thể cao hơn? Mình cần bao nhiêu tiền cho các mục tiêu tài chính tiếp theo? Bên cạnh đó, cũng cần tiết kiệm để đầu tư, xây dựng quỹ dự phòng rủi ro cá nhân. Hàng tháng, mỗi cá nhân nên lập kế hoạch dành riêng một khoản thu nhập cho việc đầu tư hay phòng trường hợp khẩn cấp. Cách làm trong An thì phải lo nguy này giúp cho mỗi người thêm chủ động trước các biến động trong cuộc sống. Về câu hỏi nên vay bao nhiêu là hợp lý, chuyên gia tài chính cá nhân cho biết có rất nhiều nguyên tắc tùy thuộc vào mức thu nhập và hoàn cảnh của mỗi người. Tác giả Elizabeth Warren trong cuốn sách Own Your Worth, kế hoạch tài chính trọn đời, từng đưa ra nguyên tắc 50, 20, 30. Theo đó, 50% thu nhập để chi tiêu cho những nhu cầu thiết yếu, 20% dùng để tiết kiệm và 30% sử dụng cho các mục đích khác. Với cách quản lý tài chính thông minh này, để đảm bảo đời sống hàng ngày và dự phòng bản thân trước rủi ro, mỗi người chỉ nên vay trong phạm vi tương đương hoặc không vượt quá 30% thu nhập. Thế Lem có biết vì sao cần vay tiền không? Vì thiếu tiền đó. Không có tiền mới đi vay, chứ ai đâu có tiền mà vay tiền làm gì. Nhưng vấn đề là có phải đi vay là cách duy nhất và tốt nhất để giải quyết vấn đề thiếu tiền hay không? Nếu vì thiếu tiền, chúng ta có thể kêu gọi theo hướng đầu tư, có tỷ lệ cổ phần sở hữu, lộ trình thoái vốn rõ ràng. Ví dụ, một cá nhân có thu nhập 20 triệu đồng một tháng, theo nguyên tắc 50, 20, 30, người này hàng tháng dành 10 triệu đồng cho nhu cầu thiết yếu, 4 triệu đồng cho tiết kiệm, còn lại 6 triệu đồng chi tiêu tự do, bao gồm việc trả nợ, và cá nhân đó nên lựa chọn khoản vay sao cho nghĩa vụ nợ hàng tháng cả gốc và lãi không vượt quá 6 triệu đồng. Các công cụ để tính toán khoản này được cung cấp trên website của các tổ chức tín dụng và khá dễ sử dụng. Mỗi người có thể nhập số tiền vay, kỳ hạn trả nợ, lãi suất để tính toán được khoản phải trả hàng tháng. Trong ví dụ đang xét, nếu khoản phải trả hàng tháng vượt quá 6 triệu đồng, cá nhân trên sẽ phải cắt giảm khoản tiền tiết kiệm hay các nhu cầu thiết yếu để trả nợ, chưa kể tới các khoản phát sinh khác. Theo tớ thấy, cái gì cũng có hai mặt của nó cả. Vay tiền có một cái lợi và chỉ có một cái lợi lớn nhất và duy nhất. May mắn là cái lợi này lại là một yếu tố cực kỳ quan trọng quyết định sự thành bại trong kinh doanh, và đó chính là động lực. Đã là động lực thì nên quản lý tài chính một cách thông minh, và ở đây có 3 lưu ý quan trọng khi đi vay cụ thể như sau. Thứ nhất là lựa chọn tổ chức cho vay uy tín. Thứ hai là cân nhắc lãi suất, phí và các điều khoản vay. Thứ ba là cân nhắc những nguồn thu trong tương lai của bản thân sẽ giúp quản lý tài chính thông minh, kiểm soát tốt mọi khoản nợ. Còn đừng bao giờ vay tiền khi mà chưa thực sự cam kết dồn hết tâm hết sức cho việc này. Có thể lúc này Bảo vẫn còn đang bận bịu với những công việc khác, những dự án khác. Như vậy vay tiền để làm một thứ không tập trung là cực kỳ rủi ro. Đó, giác ngộ chưa bà Bảo? Vay nợ thì cũng nên khoa học một chút, chứ cứ vay nợ vô tội vạ như Bảo thì đến bao giờ mới tận hưởng được cảm giác sung sướng khi nhận lương? Rồi, giác ngộ rồi. Nhưng mà nốt tháng này
Chịu rồi, đúng là chứng nào tật đấy.